Với tốc độ phát triển nhanh như hiện nay, nhiều siêu đô thị trên thế giới đã ra đời. Hiện nay trên thế giới có khoảng 37 siêu đô thị. Trong đó, siêu đô thị Tokyo của Nhật Bản nổi tiếng là một trong những siêu đô thị đông dân nhất thế giới. Vậy siêu đô thị này lớn đến mức nào? Quá trình hình thành và phát triển ra sao? Ngoài cơ sở hạ tầng giao thông hiện đại và phát triển thì đô thị này còn đang phải đối mặt với những thách thức và bất cập nào? Hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu chi tiết trong video hôm nay. Và cũng đừng quên cho tìm chúng mình một like, một đăng ký kênh để chúng mình có thêm động lực ra thêm nhiều video hay và bổ ích trong thời gian tới nha. Để cho các bạn dễ hình dung, chúng ta sẽ giải thích khái niệm về siêu đô thị là gì. Vùng đô thị hay còn gọi là siêu đô thị là một thuật ngữ để chỉ một trung tâm đông dân số, cụ thể là có dân số hơn 10 triệu người, bao gồm một đô thị lớn và các vùng phụ cận nằm trong phạm vi ảnh hưởng của đô thị này. Thông thường thì vùng đô thị được đặt tên theo thành phố trung tâm lớn nhất hoặc quan trọng nhất trong vùng. Siêu đô thị thường gắn liền với kinh tế, tăng cơ hội việc làm, thu nhập tốt hơn và giàu có hơn. Tất cả những điều đó như lực nam châm hút mọi người đổ về thành phố. Trong một thời gian dài, đó là những yếu tố giúp các thành phố phát triển. Cuộc cách mạng công nghiệp đã tạo ra một sự thay đổi từ xã hội dựa vào nông nghiệp sang xã hội dựa vào công nghiệp. Do đó, về mặt địa lý, siêu đô thị trở thành trung tâm xã hội. Siêu đô thị Tokyo, hay còn được gọi là vùng thủ đô Tokyo, là tên gọi chung của một khu vực bao gồm thủ đô không chính thức Tokyo và các tỉnh lân cận. Theo đó, có 7 tỉnh lân cận Tokyo là Chiba, Ibaraki, Tochigi, Gunma, Saitama, Yamanashi và Kanagawa. Tuy nhiên, thường chỉ có các cơ quan chính phủ sử dụng phạm vi vùng thủ đô như vậy. Còn đa số người dân lại xem vùng thủ đô chỉ gồm Tokyo và 3 tỉnh lân cận là Chiba, Kanagawa và Saitama. Trong video hôm nay, chúng mình sẽ lấy phạm vi siêu đô thị Tokyo theo cách sử dụng của cơ quan chính phủ nha. Trước hết, chúng ta cần tìm hiểu một chút về thành phố Tokyo. Như các bạn đã thấy trong bản đồ dưới đây, Tokyo nằm ở phía đông đảo chính Honshu của Nhật Bản. Phía đông Tokyo giáp tỉnh Chiba, phía tây giáp với tỉnh Yamanashi, phía nam giáp với tỉnh Kanagawa và phía bắc giáp với tỉnh Saitama. Tokyo Metropolis, tên gọi chính thức của Tokyo ngày nay. Tokyo là một đơn vị hành chính đặc biệt của Nhật Bản. Được biết đến là thủ đô không chính thức của Nhật Bản với diện tích là 2.194 km² và có dân số khoảng 14 triệu người theo số liệu năm 2022. Về cơ cấu hành chính, Tokyo được chia làm 23 đặc khu, 26 thành phố, 3 thị trấn và 1 làng. Ngoài ra, Tokyo cũng bao gồm 2 quần đảo ngoài khơi là quần đảo Izu và quần đảo Ogasawara. 23 đặc khu của Tokyo hiện nay đều được quản lý như một thành phố riêng lẻ. Mỗi đặc khu đều có thị trưởng và hội đồng riêng được bầu bởi chính người dân khu đó. Các khu này cũng dùng từ city, có nghĩa là thành phố, trong tên tiếng Anh chính thức của mình, ví dụ như Chiyoda City. Theo thống kê, dân số của các khu này là hơn 9 triệu người trên tổng dân số hơn 14 triệu người ở Tokyo. Các đặc khu Chiyoda, Chuo và Minato được xem là trung tâm kinh tế của thành phố bởi tập trung nhiều trụ sở các công ty lớn hàng đầu Nhật Bản và thế giới như Toshiba, Sharp, Sony. Đặc biệt, khu Chiyoda nằm ở trung tâm thành phố Tokyo là một khu có dân số ít nhưng lại sở hữu nhiều công ty lớn của Nhật Bản. Đây cũng là nơi có trụ sở cơ quan chính phủ quốc gia và là nơi ở của Hoàng gia Nhật nên cũng được gọi là trung tâm chính trị của đất nước này. Nhìn vào bản đồ Tokyo, khu vực phía Tây được gọi là khu vực Tama, bao gồm 26 thành phố, 3 thị trấn và 1 làng, chịu sự quản lý về mặt hành chính và tài chính của chính quyền Tokyo, tương tự như các tỉnh khác quản lý địa phương của mình. Đây là nơi sinh sống của hầu hết những người dân làm việc ở trung tâm Tokyo. Địa hình vùng cực Tây chủ yếu là núi, trong đó có ngọn Komotori cao 2.017m là điểm cao nhất của Tokyo. Thành phố Tokyo và 7 tỉnh liền kề đã tạo thành vùng siêu đô thị Tokyo. Vùng siêu đô thị Tokyo có diện tích là 32.430 km² và có GDP khoảng 2.000 tỷ USD. Theo trang Tokyo Moto, vào năm 2018, chỉ riêng thành phố Tokyo đã có GDP là 965,4 tỷ USD. Vùng siêu đô thị này có tổng dân số là 43,41 triệu người, chiếm 35% dân số Nhật Bản. Được biết, dân số Nhật Bản năm 2021 là 125,17 triệu người. Mặc dù có ranh giới hành chính riêng biệt, nhưng ước tính có khoảng hàng triệu người ở 7 tỉnh này hàng ngày vẫn đến khu vực trung tâm thành phố Tokyo để học tập và làm việc, tạo nên những luồng người di chuyển rất đông đúc từ ngoại ô vào trung tâm vào buổi sáng và theo hướng ngược lại vào chiều tối. Có những nơi trong vùng, khoảng cách đi lại giữa nơi ở và làm việc của người dân lên đến 70 km. Cơ sở hạ tầng và giao thông vận tải phát triển. Ngày nay, nhắc đến đô thị Tokyo, chúng ta không chỉ nghĩ đến một siêu đô thị có nền kinh tế sôi động bậc nhất thế giới, mà còn là nơi có hệ thống giao thông hiện đại và cơ sở hạ tầng phát triển. Là siêu đô thị đông dân nhất thế giới, khu vực này đã và đang hứng chịu nặng nề về mật độ giao thông vô cùng dày đặc. Chính vì thế,
Chính phủ Nhật Bản đã tiến hành rất nhiều kế hoạch xây dựng cơ sở hạ tầng và hệ thống giao thông để phục vụ người dân, cũng như thu hút nhiều công ty doanh nghiệp đặt trụ sở tại đây. Giao thông công cộng Tokyo dày đặc, hoạt động cực kỳ hiệu quả và đa phương tiện. Tàu điện ngầm và xe buýt các loại. Người ta có thể đi đến bất cứ điểm nào ở Tokyo bằng giao thông công cộng một cách nhanh chóng và tiện lợi. Có thể nói, hệ thống giao thông công cộng này có vai trò sống còn trong sự tồn tại của vùng siêu đô thị Tokyo. Cũng chính nhờ sự phát triển giao thông công cộng mà tỷ lệ sở hữu ô tô cá nhân và tiêu thụ năng lượng ở đây ít hơn các đô thị lớn ở châu Âu và ít hơn nhiều so với các đô thị ở Mỹ. Điều làm Tokyo nổi bật so với các siêu đô thị khác đó là hệ thống đường sắt. Đường sắt là loại hình giao thông chủ yếu ở Tokyo. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, Nhật Bản đã đầu tư phát triển đường sắt kết nối trung tâm Tokyo với các vùng xung quanh. Tháng 10 năm 1964, ngay trước khi Tokyo khai mạc Thế vận hội Olympic, Nhật Bản đã khánh thành tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên trên thế giới, chạy từ Tokyo tới Osaka với tốc độ lên tới 250 km/h. Ngày nay, hệ thống đường sắt của siêu đô thị Tokyo luôn thuộc top đầu thế giới về lượng khách, phục vụ hàng triệu lượt hành khách mỗi ngày. Ở Mỹ, hệ thống giao thông chủ yếu phát triển dành cho ô tô, đường xá và nơi đỗ xe có thể chiếm đến hơn 60% diện tích của một thành phố. Tuy nhiên, Tokyo thì rất khác. Người Nhật có những giải pháp đỗ xe vô cùng sáng tạo cho Tokyo đông đúc và nhỏ bé của mình, với nhiều bãi đỗ xe hiện đại, tự động, nhiều tầng, được phát triển dựa trên nền tảng hệ thống bệ đỡ chuyển động theo 3 chiều do máy vi tính điều khiển để đưa ô tô tới vị trí đỗ. Ngoài ra, việc thu phí giao thông đối với ô tô hoàn toàn bằng thẻ tự động, chứ không phải bán vé kiểm soát thủ công. Hệ thống đường cao tốc nối Tokyo với các điểm khác trong siêu đô thị Tokyo. Những phương tiện giao thông khác bao gồm taxi hoạt động tại các khu vực đặc biệt, thành phố và nông thôn. Những bến phà đường dài cũng phục vụ các đảo của Tokyo và chuyên chở hành khách và hàng hóa tới các cảng trong nước và quốc tế. Đặc biệt, tại trung tâm Tokyo, một đô thị đông đúc, nhưng số người đi bộ trên các hè phố chính rất ít, không đông đúc như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh. Theo đó, trừ những phố thương mại có đông người lui tới, còn phần lớn người dân đều quen sử dụng phương tiện giao thông công cộng. Có tất cả 119 tuyến đường phục vụ việc di chuyển hành khách trong vùng đô thị Tokyo. Tàu điện ngầm cứ 5 phút và tàu hỏa cứ 6 phút có một chuyến. Vận tốc tàu điện ngầm, tàu hỏa cao tốc đều có vận tốc trung bình là 300 km/h. Vấn đề ùn tắc giao thông cũng được giải quyết, mà trong số đó phải kể đến một siêu dự án được ra mắt với tên gọi Tokyo Bay Aqualine. Đây là một trong những công trình được xem là kiệt tác của nền kiến trúc xứ sở Phù Tang. Nó là sự kết hợp giữa cầu và đường hầm. Thay vì mất 90 phút lái xe vòng quanh vịnh, giờ đây người ta có thể chạy thẳng qua phía bên kia vịnh Tokyo trong vòng 15 phút. Dự án này mất tới 30 năm để hoàn thành, thiết kế và xây dựng, với chi phí đầu tư lên tới 11 tỷ USD. Tất cả các công trình tại siêu đô thị Tokyo đều được xây dựng để chống chọi với các trận động đất thường xuyên diễn ra. Và đó là lý do chi phí xây dựng nhà ở Tokyo đắt hơn ở các nơi khác. Các tòa nhà cao tầng ở đây cũng thường thấp hơn so với Thượng Hải hay Seoul. Vào năm 2021, Tokyo lại một lần nữa tổ chức Thế vận hội Olympic, đòi hỏi chính phủ Nhật Bản phải đầu tư một mức kinh phí khổng lồ cho các dự án liên quan. Một dự án với các robot được lắp đặt khắp nơi trong thành phố để giúp đỡ mọi người bất kể lứa tuổi, quốc tịch. Du khách và người dân có thể nhờ robot phiên dịch, chỉ đường và hướng dẫn đi xe buýt, tàu điện. Có thể nói, người dân tại vùng đô thị Tokyo đã có thể hưởng được nhiều lợi ích từ Olympic, kể cả sau khi Thế vận hội kết thúc. Hầu hết khách du lịch đến Tokyo đều có chung nhận xét. Kết cấu hạ tầng hoàn chỉnh cùng với ý thức chấp hành nghiêm pháp luật về giao thông là yếu tố khiến Tokyo nói riêng và Nhật Bản nói chung giảm thiểu đến mức tối đa tai nạn giao thông đường bộ. Có thể nói, quy hoạch có tầm nhìn và phát triển hạ tầng là những thế mạnh của Tokyo. Những dự án đã và đang được hoàn thành gồm có triển khai rộng rãi xe điện và các trạm sạc, lát vỉa hè bằng gạch chống nhiệt nhằm hạn chế hiện tượng đảo nhiệt, ngầm hóa đường dây điện, mở rộng vỉa hè và tăng số làn đường cho xe đạp. Ngoài ra, để giảm nguy cơ ngập úng, hệ thống thoát nước ngầm đã được xây dựng nhằm điều tiết lượng nước từ sông, hồ, kênh, cống. Nhìn chung, vùng siêu đô thị Tokyo bộc lộ nhiều đặc tính ưu việt, đó là mật độ cư trú cao, hệ thống giao thông công cộng phát triển và hiệu quả sử dụng cao, tỷ lệ sở hữu phương tiện giao thông cá nhân thấp. Điều này giúp giảm khí thải ra môi trường, giảm đầu tư cho phát triển đường bộ, và hệ quả là tiêu thụ năng lượng trong đô thị ít. Những thách thức đối mặt. Tuy nhiên, mọi chuyện xảy ra luôn đều có hai mặt tích cực và tiêu cực. Việc tập trung quá đông đúc dân cư vào một vùng đô thị cũng có nhiều thách thức. Thứ nhất, mật độ dân số cao, đặc biệt là ở khu vực trung tâm Tokyo, khiến đất đai và không gian trở nên vô cùng quý hiếm, dẫn đến không gian nhà ở vô cùng chật chội và thiếu thốn các tiện ích cần thiết. Thứ hai, xu hướng đô thị phát tán tràn lan ra ngoại ô với tốc độ chóng mặt vào thập niên 60 ở Tokyo đã sinh ra một mô hình đô thị ngày càng phụ thuộc vào cơ giới, cho dù giao thông công cộng có phát triển rất tốt. Thứ ba, do một số bất cập mà vùng ngoại ô thường thiếu đi tính đồng bộ trong quy hoạch, thiếu hạ tầng, gây lãng phí đất và kinh phí. Thứ tư, đô thị càng lan rộng,
càng phải đầu tư nặng gánh vào việc xây dựng cơ sở hạ tầng giao thông vận tải. Một khía cạnh quan trọng nữa là chất lượng cuộc sống của người dân đô thị. Mô hình phát triển ở Tokyo đã tạo ra môi trường đô thị đòi hỏi người dân phải chấp nhận tình trạng nhà ở đắt đỏ mà chất lượng chưa cao. Mất quá nhiều thời gian cho việc đi lại hàng ngày và họ không có lựa chọn nào tốt hơn. Căng thẳng và mệt mỏi hàng ngày kéo dài tất nhiên ảnh hưởng đến chất lượng công việc và cuộc sống. Bạn có thể dễ dàng bắt gặp những hình ảnh người lao động chen chúc nhau đi làm hàng ngày, những khuôn mặt khổ sở dán chặt vào tấm kính trên tàu điện ngầm, không gian chật chội đến mức không khí nóng lên và nước đọng lại trên kính ướt nhẹp. Hay thậm chí có người còn làm việc quá sức đến mức ngồi gục trên đường xá, trên những chuyến tàu điện ngầm đều đã trở thành những hình ảnh bình thường tại Nhật Bản. Ngoài ra, các mối quan hệ gia đình và xã hội cũng trở nên bất thường. Trên thực tế, những người làm công ăn lương ở đây đa số có rất ít thời gian dành cho con cái và gia đình. Họ gần như không có thời gian cho các hoạt động giao tiếp xã hội và sinh hoạt cộng đồng. Trên khía cạnh cân đối phát triển vùng thì rõ ràng là sự tích tụ thành các siêu đô thị khổng lồ như Tokyo đã gây ra sự bất cân bằng nghiêm trọng giữa các vùng của Nhật Bản. Các thành phố địa phương mất dần dân số, đặc biệt là lực lượng lao động trẻ, vì họ bị thu hút bởi những cơ hội việc làm và học tập ở các đô thị lớn. Vào năm 2018, đài truyền hình NHK đưa tin, chính phủ Nhật Bản đang xem xét việc liệu từ năm 2019 có nên trả cho người dân sống tại 23 đặc khu ở Tokyo số tiền lên đến 3 triệu yên, hơn 26.000 USD để họ chuyển nhà và tìm việc làm ở các địa phương khác. Hiện tổng dân số ở siêu đô thị Tokyo, bao gồm thành phố chính và các đô thị phụ cận, đang ngày càng tăng lên. Điều này đang ảnh hưởng trực tiếp tới các khu vực khác của nước Nhật, vốn đã chịu nhiều ảnh hưởng của tình trạng tỷ lệ sinh giảm và dân số già hóa. Chính phủ Nhật Bản cho rằng, nếu thực hiện được việc giãn dân ở siêu đô thị Tokyo, nhiều thành phố vừa và nhỏ như Sendai hay Sapporo ở phía bắc nước này chắc chắn sẽ được hưởng lợi. Chính phủ quốc gia từ nhiều năm nay đã tìm cách để người dân sống tại siêu đô thị Tokyo đến các địa phương khác. Các chính sách phục hồi kinh tế, văn hóa cho những khu vực thưa dần liên tục được triển khai, trong khi chính quyền cũng sẵn sàng cung cấp nhiều gói hỗ trợ tài chính và miễn thuế cho các công ty đặt trụ sở tại địa phương của họ. Và đó là những thông tin về siêu đô thị Tokyo. Nếu thích video này, hãy ấn thích và đăng ký kênh cho tụi mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.